Chào các bạn, hôm nay mình sẽ thấy nhớt. Trước nhất là mình phải đội chiếc xe lên. Ở bên Mỹ này nó có bán mấy cái nó gọi là cái ram. Mình chạy lên cái xe nó sẽ cao hơn một tí. Mình có xe xuống dưới mình thay nhớt. Nhớ kéo thắng tay, thắng chân để cho nó đừng có bị tuột. Rồi mình sẽ lấy đồ nghề nhớt đúng lội của nó nha. Nè là chuẩn bị đồ hết trước khi mình thay nhớt. Rồi kèm á, thì mình xài 14mm. Rồi cái kèm dặn tay này đó là dặn cái đầu lọc kìa, oil filter ra. Rồi xong rồi nó có giờ nó có cái chụp cái cover, mình phải tháo nó ra. Thì ở đây thì mình có súng sẵn rồi, mình bắn nó thôi. Một con hai con ba con ok, gớt xuống xong. Bây giờ mình thấy con ốc này nè, dặn cái ốc này ra. Rồi nó có cái filter nữa. Lúc mà mình ở dưới đây á, mình coi vòng vòng coi bánh xe coi có cái gì nó bị hư không, phải coi. Xe này chỉ có 40.000 mile thôi, chạy một năm là 40.000 mile, quá nhiều. Coi vỏ xe nó có mòn cái gì, mình coi mình thấy gì khác á, thì mình chỉnh nó, sửa nó. Rồi cái mình để cái phần nhớt ở dưới này, cái thao cũng được. Xong mình lấy con ốc dặn. Xe này chạy 5.000 mile rồi, lúc nào cũng ăn bao tay nha, tay nó dơ á. Rồi có cái khăn nữa, vừa gớt xuống rồi có khăn đâu sao mình thấy không. Nhớt này cũng không dơ, còn đỏ đỏ là nó cũng không dơ gì mấy. Nhưng mà đỏ quá là nhớ hộp số nha, phải thay đúng theo cái máy nó nha. Thay lộn là hư á. Ok, bây giờ mình cho nhớt nó nhiễu xuống hết luôn, có chừng 5 phút hay gì đó, 3 phút 5 phút cho nhớt dơ nó nhiễu. Xong mình lấy cái con ốc này, thí dụ mà cái filter, cái washer, cái miếng để cái ô của nó đó, để bỏ lên. Thí dụ mà nó bị hư á, thì mình phải thay cái khác. Nhiều khi xe mới quá mình có thể sờ lại được. Alright, done. Ok, giờ mình dặn nhớt nó nhiễu nãy giờ cũng nhiều rồi, mình dặn ốc ra vô lại, dặn vô lại. Xong dặn đừng dặn chặt quá hư cái ốc á. Chút xíu thôi, mà đừng có lỏng quá, vừa thôi. Ok, bây giờ mình lấy cái kia, mình thay cái oil filter là cái đầu lọc của cái dầu á, đầu lọc dầu. Mình tháo ra đó, cho dầu nó chảy xuống, đừng có để cho nó dính vô da mình. Thế nhớ á là tùy theo. Ở Mỹ này á là người ta thay cái 5.000, nhưng mà nhiều hãng á, nó kêu mình thay 10.000, mình không có đồng ý thế đó. Mình thay 5.000 thôi, tại vì lúc mà máy nó hư á, nó tốn 6-7 ngàn, 8-9 ngàn, cả chục ngàn cũng có. Còn dầu nhớt á chỉ có 20-30 bạc thôi, tại sao phải tiết kiệm 20-30 đô thôi. Ok, cái dầu, cái filter lúc mình tháo ra là mình phải bỏ một tí nhớt trong vòng đây. Ok, để lần sau mình tháo ra nó dễ hơn. Xong rồi mình dặn cái mới vô, xong rồi cái mình đổ dầu vô thôi. Ok, mình sau khi mình dặn ốc với bỏ cái filter, cái lọc mới vô á, bây giờ mình chỉ đổ dầu. Chiếc xe này á, nó 4 máy,
4 máy nó dùng 4 khối thôi, 4 khối thôi. Chiếc này là 2018 Camry, nó xài dầu 0 W16, rất là lỏng, mà mình bỏ vô 020 thôi. Mình đã làm thợ máy đây cũng được hơn để coi chắc cũng gần 20 năm rồi. Lúc mà mình đổ dầu vô đó thì mình đổ mình coi cái số lượng của nó, mình để mình đổ, mình phải xài đúng loại nữa, xài lộn cái máy nó không có bền. Với khi mình tự thay mình biết mình thay làm sao, còn mình đem ra khi mấy người thay bậy bạ hư máy mình ai chịu. Ok, đổ đừng có đổ nhiều quá để cho nó, thí dụ mà nó bị đổ là mình phải lấy đồ mình xịt mình chùi liền á, chứ không thôi nó dính bụi tùm lum á. Ok, tắt đi. Rồi, lúc mình đổ vô xong á, lâu lâu á mình check lại, mình coi lại, coi á nó phải đúng. Nó có hai cái lỗ này nè, một cái lỗ ở đây, chừng nào mà dầu nó lên tới đây á là nó full. Ok, giờ mình đổ thêm tí xíu nữa tại vì nó chưa có đủ. Ok, khi mình phải check 3-4 lần, 2-3 lần nữa. Đó, giờ nó lên phân nửa rồi, thấy không, tí xíu nữa. Đó, giờ nó ngay đây nữa không, đường này, vậy là xong. Giờ mình có thể dặn cái nắp lại, đề máy thêm tí nữa cũng được. Xíu nữa đi. Giờ mình chạy 5.000 mile sau á, mình mới để nhớt lại nữa. Như vậy dễ thôi. Giờ mình đề máy, thay xong á mình phải đề máy. Ok, thay xong á đề máy. Lúc mình đề máy á, để máy xong á mình kiểm tra ở dưới coi nó có bị nhiễu nhớt, nhiễu lít gì không, xong mình bỏ cái cover đó lại. Cảm ơn các bạn đã coi cái channel Lam Vlogs. Ví dụ các bạn muốn tìm hiểu xe cộ hay là lương tháng nhiêu, năm nhiêu, tiền bạc bao nhiêu, cực hay là khổ thì cứ subscribe đi, mình sẽ nói thêm. Ok, thank you.